Chào mọi người khỏe không? Hôm nay thì Nghĩa sẽ không có ra ngoài vườn để làm, mà Nghĩa sẽ làm việc trong nhà bếp của Nghĩa. Hôm qua thì làm bột ớt xong rồi, đem cất trong tủ rồi. Thì bây giờ thì còn một số bột ớt dư thì Nghĩa sẽ dùng để nấu ăn, và Nghĩa sẽ chuẩn bị đồ ăn cho nguyên cả tuần sắp tới. Tại vì Nghĩa đi làm full time cho nên là Nghĩa cũng không có nhiều thời gian để mà nấu ăn này kia nọ, cho nên là thường thì cuối tuần Nghĩa sẽ chuẩn bị đồ ăn rồi nấu ăn nhiều thiệt nhiều để trong bộ tủ lạnh đó. Rồi cứ ăn từ từ, hết thì nấu tiếp. Đó. Thì hôm nay thì Nghĩa sẽ làm các món ăn như là đùi gà. Nghĩa sẽ tẩm ướp gia vị xong rồi sẽ để dành nướng. Nghĩa sẽ làm khô gà nè. Rồi Nghĩa sẽ nấu canh đọt lan. Rồi Nghĩa cũng sẽ làm một tí xíu mắm tôm chua đó. Nghe hấp dẫn quá không mọi người? Nghe là đã muốn chảy nước miếng rồi đó. Nhưng mà không biết là Nghĩa có làm ăn có ra trò trống gì hay không. Thế là mọi người cùng đoán xem được Nghĩa làm như thế nào nha. Đúng, mọi người, Nghĩa đang làm gì đó? Nghĩa đang cắt ngò rí mọi người. Cắt nhỏ ra, trộn với hành. Rồi Nghĩa sẽ dùng bột ngũ vị hương nè, bột ớt nè, thêm một tí xíu bột gà nè, rồi dầu ăn, tiêu, muối, đường, trộn lộn lại với nhau, tạo thành một cái hỗn hợp để ướp thịt. Theo cái sự tưởng tượng của Nghĩa. Nghĩa thường Nghĩa không có nấu theo cái công thức của ai trời. Nghĩa tưởng tượng là cái món đó nó sẽ ra như thế này nè. Thế là Nghĩa sẽ tưởng tượng cần có cái gia vị gì là Nghĩa bỏ vô, rồi Nghĩa tự chế biến ra, rồi Nghĩa đem lên Nghĩa nấu thôi. Cho nên là nhiều khi là mọi người hỏi Nghĩa đang nấu món gì, Nghĩa cũng không biết trả lời đó là món gì luôn nữa. Nó chỉ nấu theo đúng cái mà Nghĩa muốn nấu thôi. Gia vị trộn đều xong rồi thì bây giờ Nghĩa sẽ đem đổ vào trong thịt để ướp. Đó. Thường thì người ta làm bếp á, để lập YouTube này kia nọ thì người ta sẽ đeo găng tay vào. Không phải găng tay mà là bao tay. Người ta sẽ đeo bao tay vào, người ta sẽ trộn thịt nhìn rất là chuyên nghiệp. Nhưng mà Nghĩa làm này Nghĩa tự ăn mà mọi người. Nói chung là Nghĩa làm YouTube là để ghi lại, giống như kiểu là một cái loại nhật ký của Nghĩa thôi. Thay vì nhật ký người ta viết bằng chữ thì Nghĩa sẽ nhật ký bằng hình ảnh. Đó. Cho nên là Nghĩa làm Nghĩa ăn thôi. Cho nên là Nghĩa cũng không cần phải mang cái bao tay cho làm gì. Nếu mà bạn nào có làm bếp thường xuyên thì bạn có thể nghe người ta nói là nếu mà xài nhiều máy móc quá hoặc là đeo găng tay này kia nọ thì mình như là mình ướp đồ ăn không có ngon. Ướp bằng tay đó là trộn bằng tay này kia nọ thì nó có vẻ nhìn thấy thì nó không có được chuyên nghiệp lắm, nhưng mà đồ ăn thức uống có vẻ nó ngon hơn bình thường á. Ướp thịt xong thì Nghĩa thường Nghĩa để thịt đó trong khoảng 15 tới 20 phút để cho nó ngấm đều gia vị. Xong rồi thì Nghĩa sẽ bỏ vô trong cái nồi chiên không dầu để chiên. Không, mà cái này rõ ràng là đâu có chiên gì đâu, bỏ vô trong đó để nướng mà, đúng không? Thế mà sao không biết người ta kêu bằng cái nồi chiên không dầu cũng không biết. Đó, để bỏ trong đó nướng ở nhiệt độ khoảng 180 độ trong vòng 15 phút. Xong rồi lật mặt kia trở lại thì cũng nướng trong khoảng 10 đến 15 phút nữa thì ta sẽ có món ăn rồi. Trong lúc mà chờ cho gà nướng nó chín thì Nghĩa quay qua, Nghĩa bắt đầu là chế biến cái phần ức gà nè. Ức gà Nghĩa đem đi luộc với lại củ hành nè, với lại mấy cái tay gia vị đó để cho nó thơm. Xong rồi thì bây giờ Nghĩa sẽ đem vớt ra rồi xối qua nước lạnh, chờ cho nó nguội tí xíu rồi Nghĩa sẽ xé nó ra. Sau đó thì sẽ làm cái món khô gà. Cái món này thì chắc là mỗi người làm có cách làm khác nhau. Nghĩa làm theo cách của Nghĩa thôi, cũng chẳng có theo công thức của ai hết. Xé cho nhuyễn ra. Xong rồi thì Nghĩa cũng sẽ ướp một số gia vị như là ngũ vị hương nè, bột ớt nè, rồi tiêu, tỏi, đường, bột ngọt. Chỉ nói chung mấy cái loại gia vị thông thường thôi, cũng chẳng có cái gì mà đặc biệt lắm.
đang xào rất là ngon lành, rồi đang tận hưởng cái mùi thơm của khô gà đó mọi người. Sau đó nghĩ mới nha, chết rồi, quên lá chanh, cái thì chạy ra ngoài vườn hái mấy lá chanh rồi chạy thiệt lẹ vô trong nhà để mà bỏ trong cái nồi chứ nếu không nó bị khét. Cũng hên là còn cứu vãn được tình thế, lá chanh bỏ vô rồi xào tiếp thì nó cũng ra được món khô gà. Nhưng mà mình thắc mắc là tại sao mà khô gà phải bỏ lá chanh nha mọi người? Để không cũng được đúng không? Chắc là nếu mà thiếu lá chanh chắc cũng không có vấn đề gì ha. Ta-da! Một nồi khô gà. Nhìn hấp dẫn chưa? Vàng Có người đang kêu réo tôi ngoài cửa kìa mọi người. Nó ngồi nó dòm tôi, nó xin vô nhà từ nãy giờ đó, cho nên giờ phải mở cửa cho nó vô. Luna nó dễ thương lắm mọi người, nó thích tôi lắm, cho nên là tôi đi đâu nó đi theo đó à. Tôi ở ngoài vườn nó đi theo tôi suốt luôn á. Còn em tôi đi vô nhà đó mà nó mà ngồi ngoài cửa mà anh thấy mà tôi trong nhà, nó cũng ngồi nó dòm, nó kêu, nó réo. Còn bây giờ thì tôi gọt đu đủ mọi người để sắc ra, bào ra chứ, xong rồi sẽ trộn với lại tôm chua, mắm tôm chua đó. Tôi thích món này lắm mọi người. Vô trong cái shop Á thì người ta có bán, tưởng đâu là nó là tôm không, ai ngờ người ta bán mắm kia mà trộn sẵn rồi mọi người. Rồi thấy có miếng ăn chắc không đủ, cho nên thôi nghĩ mua thêm trái đu đủ nữa về trộn với 2 cái hũ mắm coi ra được nhiêu. Cái này thì nó không phải khoe nha, nhưng mà các bạn có biết mắm tôm chua Huế không? Thật ra mắm tôm chua Huế không phải là của Huế đâu mọi người, mà nó có gốc từ Gò Công của Tiền Giang á. Lúc mà Nam Phương Hoàng hậu với bà Từ Vũ ra ngoài đó thì hai người này đã đem mang theo cái công thức là mắm tôm chua ra ngoài đó. Ở quê của tôi ở dưới Tiền Giang đó, thì người ta làm mắm tôm chua cũng thường lắm. Má tôi cũng là dân ở đó mà má tôi làm mắm tôm chua rất là ngon nha. Cho nên là mà hồi xưa tôi kén ăn lắm, mấy cái món ăn mà giống kiểu mắm này kia nọ là không bao giờ tôi đụng tới đâu, mà chỉ nào mà má tôi làm thì tôi ăn, còn mắm mà mua ngoài chợ không bao giờ ăn hết á. Nhưng mà qua đây rồi thì lâu lâu cái nhớ cái mùi đó thèm quá, cho nên là mới là gọi cái shop Á đó xem coi nó có bán mắm không. Cái nó nói có thì cũng tưởng tượng là nó sẽ là cái loại mắm giống như là kiểu má mình làm, nhưng mà nó không phải mọi người. Lúc mà đem tới thì nó giống như mọi người thấy trên màn hình đó. Cái vị của nó thì khá là mặn, thì nghĩ cũng đúng thôi, tại vì người ta làm đồ để bán thì chắc phải là mặn hơn bình thường thì mắm nó mới để lâu được. Chứ nếu mà làm kiểu như của má tôi thì làm chắc là không để lâu nó hư hết rồi sao bán được, đúng không? Đó. Rồi có vẻ như cái mắm này người ta bỏ nước mắm hay cái gì đi nhiều quá, cho nên nó cũng hơi là nặng mùi so với cái loại mắm tôm chua mà ở Tiền Giang mà tôi từng biết á, hoặc là của má tôi làm á. Mỗi lần mà gà mắm xong rồi khoảng 30 ngày sau, nhà tôi rất là kỹ nha mọi người, không bao giờ mà ăn theo kiểu 2 tuần ăn đâu, 1 tháng sau, là nhiều khi cả 2 tháng luôn mới mở ra ăn á, để cho đảm bảo rằng là tôm nó lên men hết rồi á, là mở ra một cái là từ nhà trước tới nhà sau là thơm phức luôn á. Thậm chí mà nhà này mở cái hũ mắm tôm đó mở ra một cái rồi hàng xóm người ta cũng còn biết luôn, nó thơm tới cỡ vậy đó. Còn này mở ra thì nó cũng không có thơm lắm, mà nó có vẻ hơi nặng mùi tí. Nhưng mà thôi, thèm thì cứ ăn. Rồi đu đủ bào sợi xong thì Nghĩa sẽ ngâm với nước muối tí xíu, rửa qua xong rồi vắt khô. Mà Nghĩa thấy vắt hoài nó cũng không khô, cho nên Nghĩa bỏ lên trên cái rổ một cái nắp của cái rổ, rồi đem ra ngoài sân phơi tí xíu. Mà giờ này thì trời cũng hơi là chiều rồi, cho nên là cũng không có nắng nhiều lắm, hy vọng là nó cũng hơi khô bớt, xong rồi mới đem vô trộn với mắm. Tại vì theo lời của má Nghĩa dạy là nếu mà mắm mà mình trộn với đu đủ mà chưa có vắt khô là nhiều khi nó bị thúi, cho nên là thôi, mắt không sợ nó thúi mắm, cho nên thôi đem ra phơi tí xíu thì được lúc nào hay lúc đó, hên xui. Rồi trong lúc chờ cái đu đủ đó nó khô tí xíu thì Nghĩa tranh thủ hái một ít đọt len non để đem vô nấu canh. Tận dụng cái nồi luộc gà nãy đó, nó có nước ngọt đó, thế thì Nghĩa sẽ dùng cái nước đó để nấu canh rau len với thêm một ít nấm nữa thì sẽ có được một cái nồi canh. Tận dụng hết mọi thứ có thể, không có nên phí phạm ha. Bây giờ thì tới cái phần chuẩn bị ớt cho cái món mắm rồi mọi người. Nghĩa lấy mấy cái trái ớt sừng hái ngoài vườn đó, cắt nó hơi mỏng ra thành sợi tí xíu, rồi chút xíu sẽ trộn với mắm.
mà Nghĩa sợ nó không có cay. Đó là Nghĩa phải mở tủ lạnh lấy thêm mấy cái trái ớt hiểm đem ra bỏ vô thêm cho nó cay. Tại vì mắm mà làm ăn không có cay thì nó cũng không ngon, mà đôi khi nó bị tanh á. Cho nên là đó cay gần chết luôn. Đó, 2 cái hũ mắm người ta trộn sẵn được nhiêu đó đó. Bây giờ thì Nghĩa sẽ trộn thêm đu đủ vô nữa. Thì nó mới có cái để mà ăn, chứ nếu không có nhiêu đó chắc là ăn bữa cơm chắc cũng hết trơn, đúng không? Bây giờ trộn thêm đu đủ vô thì sau đó thì Nghĩa sẽ bỏ nó lại vào trong cái hũ á. Thì mình cũng sẽ có được một ít mắm. Và cái này chắc có thể ăn cũng được vài bữa cơm, cả tuần á. Nghe cái mùi mắm cái là biết dân Việt Nam liền á. Đi đâu rồi thì cũng nhớ về mấy cái món mắm, món tương, món cà, món dưa chua ở Việt Nam đó. Đi xa quê là vậy đó. Nhưng mà tính ra xong ở Úc cũng tiện lợi thiệt mọi người. Tại vì ở đây cộng đồng người châu Á rồi cộng đồng người Việt cũng đông á. Cho nên là mỗi lần mà Nghĩa thèm đồ ăn Việt á, thì Nghĩa có thể tự nấu hoặc là ra mấy cái shop mua về cũng được. Chứ nhớ hồi lúc mà Nghĩa đi học bên châu Âu á, ở bên Tây Ban Nha, Đan Mạch rồi với Anh 2 năm, mỗi lần mà muốn ăn món Á chỉ có tự nấu thôi, chứ đâu có thứ nhất là không biết đi ăn ở đâu, tại không có thấy nhà hàng Việt Nam nè, rồi thật sự lúc đó cũng không có tiền, là học bổng không có nhiều đó, cho nên là cũng ăn rất là gọi là hà tiện hà tặng á, không có dám đi ăn ở ngoài, tự mua không à. Mà đồ châu Á thì rất là hiếm nha, rất khó kiếm luôn á. Nghĩa vẫn nhớ hoài có một lần đó là bữa đó là làm cái món hình như là canh chua thì phải, mà nghĩ là cần phải mua cái cây quế mọi người đó. Đây chạy ra ngoài cái shop châu Á đó kiếm lùng sụp một hơi, thấy có bán một cành quế, thế là đem về mua ra, họ tính đến 650 mọi người, 6,5 euro, muốn xỉu luôn á. Mà tại thấy cảm thấy tiếc tiền á, nhưng mà tại vì cái đó là một thành phần không thể thiếu trong cái nồi canh chua, cho nên là Nghĩa phải mua. Nó mua hoài mà vẫn còn nhớ tới giờ luôn á. Rồi, nồi canh nó cũng đã chín rồi. Và sau đây thì mời các bạn xem thành phẩm của Nghĩa nha. Đây là món đùi gà chiên không khí, vàng tinh tươm, nhìn là chảy nước miếng đúng không? Lần này là vừa chín tới nha mọi người, không có bị bóng đêm nha. Còn đây là món khô gà nè, mọi người thấy làm sao? Món canh đọt lan nấu với nấm nhìn cũng không tệ phải không? Và cuối cùng nhỏ mà có vỏ đó chính là món tôm chua. Mời mọi người cùng ăn cơm với Nghĩa nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của Nghĩa. Mọi người nhớ like và subscribe kênh của Nghĩa nha. Chúc mọi người có một ngày tốt lành.